Hello các bạn, là mình đây, Mina Channel nè. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime nha. Hôm qua thì mình cùng em hàng xóm của mình làm slime Nhật đó. Đó, rất là đẹp luôn. Rồi, mình sẽ pha borax nha. Đây là 1 lít nước, mình cho một số nước thôi, giờ mình sẽ cho borax vô. Borax này các bạn có thể mua ở nhà sách, hoặc là các bạn có thể đặt trên Shopee. Ok. Sau đó thì các bạn lấy đầu để khuấy lên. Sau đó thì các bạn sẽ để đây. Rồi, nguyên liệu cần làm slime đó chính là keo sữa. Keo sữa mua đâu cũng được. Tiếp theo là đồ khuấy mình có rồi. Tiếp đến là kim tuyến, kiên trí nè, là lotion của mẹ mình á. Mình thiếu kem đánh răng này, một hồi mình sẽ cho kem đánh răng nè. Ok, bắt đầu thôi. Tiên mình sẽ cho keo sữa. Tại hôm qua mình mới làm slime với mọi người. Mình sẽ làm nhiều một chút. Sau đó thì mình sẽ cho nước. Các bạn đợi mình xíu, mình sẽ đi lấy nước ha. Ok, nước tới rồi nè. Ok, bắt đầu thôi. Mình sẽ cho một xíu nữa nè. Rồi lấy cái đồ khuấy lên. Khuấy nhẹ nhẹ thôi. Sau đó thì mình sẽ cho cái năng lotion. Rồi sau đó thì mình sẽ cho cái đánh răng nha. Các bạn chờ mình một xíu nha. Mình đã cho kem đánh răng rồi, sau đó mình sẽ khuấy lên. Mình sẽ làm không có màu. Sau đó mình sẽ cho trực tiếp kim tuyến vào luôn nha. Thôi để mình. Sau đó mình sẽ cho lotion ít thôi, không là mẹ mình chết. Cho cái slime mình nó dẻo hơn.
Sau đó mình sẽ cho borax vào. Borax mình đã borax mình nó hơi cứng xíu. Ít thôi. Chứ gì đến lên đông rồi này các bạn. Ok, đông rồi. Đông rồi là đông rồi đó nha. Chưa đông. Liệu slime này mình làm có thành công không? Ok, mình làm quá là thành công luôn các bạn ơi. Cuối cùng mình đã thành công rồi nè. Đó, kiểu đông đông cứng cứng cứng. Liệu scam này có thành công hay không? Các bạn ơi, mình đã bị dính. Sau đó mình sẽ lấy ra trộn.
Nó hơi cứng một chút đấy. Wow, kêu tí rất là to các bạn ơi. Do mình cho lotion á. Sau đó thì mình sẽ cho vào hộp ha. Đây là cái hộp ha. Mình sẽ cho một ít kim tuyến vào. Ui. Rồi mình sẽ đặt tên chân cái slime của mình là slime ngôi sao lấp lánh. Đấy, các bạn đã thấy đẹp chưa? Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu các bạn thấy hay hãy cho mình một like và subscribe nha. Cảm ơn các bạn. Bye bye.